Khi nhắc đến màn đêm, chúng ta sẽ thường nghĩ ngay tới những điều nguy hiểm và xấu xa luôn trực chờ. Có lẽ đó là ý tưởng cho hệ bóng tối được ra đời. Chỉ là từ bóng tối, dường như vẫn chưa đủ sức nặng để diễn tả hết về nhóm Pokemon này. Giờ thì mời mọi người làm miếng nước, ăn miếng bánh, chúng ta xem video thôi nào. Trước khi thế hệ 10 ra mắt, hệ bóng tối đã có 84 Pokemon, chiếm 8,17% tổng số Pokemon hiện có. Hệ này trở thành hệ hiếm thứ 9, xếp sau hệ thép và xếp trước hệ giác đấu. Trong tất cả các thế hệ 5 giới thiệu nhiều Pokemon hệ bóng tối nhất, 16 Pokemon. Trong khi thế hệ 2 và thế hệ 6 giới thiệu ít nhất chỉ có 6 Pokemon. Còn nếu không tính các dạng dùng miền, thế hệ 7 sẽ là thế hệ giới thiệu ít Pokemon hệ bóng tối nhất, chỉ có 2 Pokemon mà thôi. Mà tính theo trường hợp tất cả các thế hệ game đều tồn tại đủ 18 hệ, thì thế hệ 1 sẽ không có bất kỳ Pokemon nào thuộc hệ bóng tối. Thế nên hệ bóng tối cũng là hệ duy nhất được bổ sung sau thế hệ 1, nhưng không có Pokemon cũ nào được đổi sang hệ bóng tối. Hệ này đồng hàng với hệ thép về số lượng Pokemon được nhận thêm hệ sau khi tiến hóa, với 13 Pokemon cho mỗi hệ. Sự xuất hiện của Lokis đã giúp cho hệ bóng tối kết hợp với tất cả các hệ còn lại ít nhất một lần. Nhờ đó hệ bóng tối trở thành hệ thứ tư đạt được thành tích này sau hệ bay, hệ nước và hệ siêu linh. Những mega có hệ bóng tối gồm hai dạng của Absol, Houndoom, Tyranitar, Gyarados, Sableye, Sharpedo, Scrafty, Malama, Greninja và Darkrai. Như mình từng đề cập trong video tổng quan hệ nước, Greninja còn có một hình thái độc quyền nữa là Ash Greninja. Pokemon hệ bóng tối có dạng Gigantamax gồm Grimmsnarl và Urshifu phái nhất kích. Hệ bóng tối còn là hệ có nhiều dạng dùng miền nhất trong tất cả các hệ với 11 dạng. Có một điều thú vị là trong thế hệ 2, Pokemon hệ bóng tối chỉ xuất hiện vào ban đêm, nhưng từ các thế hệ sau, chúng có thể xuất hiện vào bất kỳ thời điểm nào trong ngày. Trong tiếng Nhật, hệ bóng tối có tên gọi là Aku, nghĩa là ác. Dù rằng không phải Pokemon nào của hệ này cũng độc ác hay xấu xa, chỉ là chúng có những hành vi bất thường hơn so với những hệ khác, bốc đồng, côn đồ, xảo trá hay có khi là độc ác từ trong máu mà không cần lý do. Đôi khi hệ bóng tối cũng liên quan đến sự mờ ám, bí ẩn. Đa số chúng có thói quen hoạt động về đêm hay những khu vực tối tăm. Ngoại hình của các Pokemon hệ bóng tối đa dạng từ sinh vật sống cho đến những món vật được dùng để phong ấn hoặc bị nguyền rủa. Nhà nhà đang thi nhau chơi Pokemon Champions, nhưng bạn lại không tải được game chỉ vì bạn ở Việt Nam. Vậy thì hãy tải ngay ứng dụng Lago Fast trên trang Google. Đăng nhập bằng bất kỳ tài khoản mà bạn muốn từ Gmail cho đến Facebook và đừng quên nhập mã RAM để nhận boost miễn phí. Tại phần màn hình tăng tốc, bạn hãy chọn mục trình dịch rồi nhấn vào thêm game để tải ngay Pokemon Champions về máy nha. Lago Fast còn hỗ trợ dịch luôn các thứ tiếng sang tiếng Việt bằng cách nhấn vào dịch OCR, cấp quyền cho hai tính năng quyền cửa sổ pop và quay video. Không chỉ hỗ trợ tải game, Lago Fast còn có tính năng giảm ping, tăng cường kết nối mạng giúp bạn chiến mượt hơn với bất kỳ tựa game nào. Tải ngay Lago Fast ở link bên dưới. Cùng chiến thôi nào các huấn luyện viên. Hệ bóng tối được tạo ra ở thế hệ 2 với mục đích là kiềm chế sự hoành hành của hệ siêu linh ở thế hệ 1, nên không lạ gì khi chúng có thể gây gấp đôi sát thương lên hệ siêu linh và thêm hệ ma. Đổi lại, hệ bóng tối chỉ gây được một nửa sát thương lên 3 hệ là giác đấu, tiên và những Pokemon hệ bóng tối khác. Hệ bóng tối và hệ ma có cùng khả năng khắc chế khi cùng gây sát thương siêu hiệu quả lên hệ ma và hệ siêu linh. Tất cả các hệ mà hệ bóng tối kháng cũng lại chính là những hệ mà hệ ma yếu thế. Thêm một khía cạnh nữa cho thấy hệ bóng tối có thể xem là đối trọng của hệ ma. Chỉ số tấn công vật lý của Pokemon hệ bóng tối luôn cao hơn chỉ số tấn công đặc biệt. Mặc dù trước thế hệ 4, mọi chiêu thức hệ bóng tối đều thuộc nhóm đặc biệt. Ngược lại, chỉ số tấn công đặc biệt của Pokemon hệ ma đều cao hơn chỉ số tấn công vật lý. Cho dù trước thế hệ 4, mọi chiêu thức hệ ma đều thuộc nhóm vật lý. Cách sắp đặt rất chi là Game Freak mọi người ạ. Vì là một hệ gắn mác là tà ác, cho nên những hệ có liên quan đến chính nghĩa như hệ giác đấu và hệ tiên sẽ luôn gây sát thương gấp đôi lên những Pokemon hệ bóng tối. Bên cạnh đó, hệ bọ cũng gây sát thương siêu hiệu quả lên chúng. Còn lý do tại sao thì chỉ có ai nghĩ ra cái hệ này mới giải thích được mà thôi. Ở mặt kháng như đã đề cập, hệ này kháng được các đòn tấn công của hệ ma và chính nó, trong khi hoàn toàn miễn nhiễm với hệ siêu linh.
Thêm một lợi ích đáng kể nữa là hệ bóng tối miễn nhiễm với tất cả các chiêu thức hiệu ứng được thi triển bởi những Pokemon có đặc tính phá phách. Cái hệ này có thể nói là nó không quá chú trọng vào tấn công hay đơn thuần là ăn đấm, mà nó thiên về tính đa năng trong hỗ trợ phòng ngự hơn. Trước thế hệ 6, Pokemon mang xong hệ bóng tối ma thường sẽ không có điểm yếu nào, vì các điểm kháng của hệ bóng tối đã bù vào điểm yếu của hệ ma, và ngược lại hệ ma bảo vệ hệ bóng tối trước các hệ nguy hiểm. Tất nhiên là ngoại trừ trường hợp hệ giác đấu sẽ vô hiệu hóa việc miễn nhiễm đó bằng nhìn thấu, chiêu thức có thể học được trước thế hệ 8, hoặc đặc tính gan góc giúp đánh trúng Pokemon hệ ma. Đến thế hệ 6, hệ tiên được bổ sung thêm, vừa khắc chế được hệ bóng tối lại không bị hệ ma kháng, đã khiến cho song hệ này xuất hiện điểm yếu. Yveltal được cho là hiện thân của sự hủy diệt và cái chết. Theo truyền thuyết, nó có khả năng hấp thụ sinh lực để gia tăng năng lượng của chính mình. Vì vậy, người dân Kalos thời cổ đại vô cùng khiếp sợ Yveltal. Khi tuổi thọ sắp kết thúc, Yveltal sẽ cướp lấy sinh lực của mọi thứ xung quanh, rồi bao bọc bản thân trong một cái kén và chìm vào giấc ngủ sâu trong núi. Yveltal cực kỳ thù dai với bất kỳ ai dám quấy rầy giấc ngủ của nó. Hào quang do Galarian Moltres giải phóng có khả năng nuốt chửng ý chí của nạn nhân. Cách duy nhất để chống lại ảnh hưởng của hào quang này là sở hữu ý chí mạnh mẽ. Người ta tin rằng Moltres dạng Gala có tính cách kiêu ngạo nhưng điềm tĩnh. Nó liên tục di cư khắp thế giới, nhưng cứ vài chục năm sẽ lại xuất hiện ở lãnh nguyên dương miệng, tụ họp lại cùng hai loài chim huyền thoại khác tại cây cực đại để ăn những trái cây mọc trên đó. Urshifu phái nhất kích ưa thích chiến đấu mà không hề nương tay, và thường sử dụng những chiến thuật hài của đối thủ chỉ với một đòn. Nếu nổi giận, nó sẽ tấn công đối phương không chút khoan nhượng cho đến khi kẻ địch hoàn toàn bị đánh bại. Tứ hung bạo vốn chỉ là những món đồ bình thường có nguồn gốc từ một vùng đất xa xôi ở phía đông Podia. Theo thời gian, từng món báu vật này dần bị tha hóa bởi những cảm xúc tiêu cực của con người. Cũng từ đó, chúng có được sự sống và tự tạo nên cơ thể riêng, lần lượt trở thành 4 Pokemon huyền thoại là Wuchien, Chinbao, Tinlu và Chiyu. Vào thời cổ đại của Podia, chúng đã gần như xóa sổ cả một vương quốc. Darkrai sinh sống trên đảo Trăng Non. Khả năng đặc trưng của nó là khiến cho con người lẫn Pokemon chìm vào giấc ngủ. Bonus trải qua những cơn ác mộng kinh hoàng. Tuy nhiên, Darkrai không phải là một Pokemon có bản tính độc ác. Nó làm vậy cốt chỉ để tự vệ hoặc xua đuổi những kẻ lạ mặt ra khỏi lãnh thổ của mình. Hoopa dạng giải phóng được cho là hình dạng thật sự của Hoopa. Khi có lại toàn bộ sức mạnh vốn có của bản thân ở dạng giải phóng, Hoopa có thể bẻ cong không gian ở quy mô mạnh mẽ hơn bình thường. Nó có thể dùng chính cơn thịnh nộ của mình để điều khiển các Pokemon huyền thoại khác rơi vào trạng thái cuồng loạn. Theo truyền thuyết, cách đây 3.000 năm, Hoopa đã tham lam dịch chuyển cả một tòa lâu đài từ Kalos để chiếm lấy kho báu được cất giấu bên trong. Zarude là một Pokemon sống theo bầy đàn, có tính xã hội cao. Số lượng dây leo của Zarude có thể phản ánh tuổi tác hoặc địa vị của chúng, với cá thể sở hữu nhiều dây leo nhất thường là dài nhất hoặc là thủ lĩnh của bầy. Chúng vô cùng hung hãn, khiến hầu hết các Pokemon khác phải khiếp sợ, cũng như sẽ tấn công bất kỳ ai không thuộc bầy của mình. Giống quái thú Ultra, chỉ có duy nhất Gustlaw là mang hệ bóng tối, với mật danh UB05 tham ăn là đủ hiểu Gustlaw sở hữu khả năng ăn đáng kinh ngạc, không chỉ nuốt chửng các vật thể, sông ngòi, thậm chí là biển cả cũng nằm trong thực đơn của nó. Gustlaw sinh sống tại một thế giới khác có tên là khu phế ốc Undra, là phiên bản Aurora của một vũ trụ song song. Cụ thể hơn là thành phố Hau'oli. Người ta tiết lộ rằng Gustlaw không phải là loài bản địa của khu phế ốc Ultra. Vậy rốt cuộc, quê nhà của loài này là ở đâu? Theo Isada, Brute Bonnet là tổ tiên của Among Us từ thời cổ đại. Tuy nhiên, theo một phiên bản khác của giáo sư được triệu hồi tại ao tinh quang, Brute Bonnet lại là một cá thể tương tự Among Us đến từ một dòng thời gian khác. Dù giả thiết nào thì nó cũng đã được đưa đến vực Zero bằng cỗ máy thời gian do giáo sư chế tạo cách đây 10 năm trước. Khó hiểu ở chỗ từ 200 năm trước, khi đã từng chạm mặt Brute Bonnet, dù chưa rõ bằng cách nào nó xuất hiện tại thời điểm đó. Giống như Brute Bonnet, Rodin Moon đã được nhìn thấy bởi đoàn thám hiểm vực Zero cách đây 200 năm trước khi cỗ máy thời gian được tạo ra. Theo một bài viết trong số tháng 4 của tạp chí Occulture, Rodin Moon được biết là trông giống với Salaman, đã trải qua một hiện tượng kỳ lạ xảy ra ở một nơi nào đó trên thế giới. Thế nhưng vẫn chưa rõ liệu cả hai có thực sự liên quan với nhau hay không, nhưng tốt nhất vẫn nên tránh xa chúng bằng mọi giá. Và cũng theo một bài viết trong số tháng 7 của tạp chí Ian Draculis là một sinh vật biết bay, có ngoại hình tương đồng với Hydreigon. Có báo cáo cho biết nó đã sang phẳng cả một tòa nhà bằng một nguồn năng lượng cực mạnh trước khi bay đi, như thể đang tìm kiếm mục tiêu tiếp theo. Ian Draculis được cho là kết hợp từ sự hung bạo của Hydreigon với tính tàn nhẫn của máy móc. Mawile.
Hệ bóng tối là một hệ được bổ sung vào thế hệ 2, nhưng ngay trong thế hệ này chỉ có đúng một chiêu thức được đổi sang hệ bóng tối là cắn. Sau 9 thế hệ có tổng cộng 53 chiêu thức hệ bóng tối, chiếm 5,67% tổng số chiêu thức hiện có trong game, giúp hệ bóng tối đồng hàng với hệ nước là hệ có số lượng chiêu thức phổ biến thứ 5 chỉ sau hệ giác đấu và ở trước hệ điện. Thế hệ 4 và thế hệ 8 là hai thế hệ bổ sung nhiều chiêu hệ bóng tối nhất với 11 chiêu thức cho mỗi hệ. Nếu không tính thế hệ 1, thế hệ 6 giới thiệu ít chiêu thức nhất chỉ có 3 chiêu. Những chiêu hệ bóng tối như nộ xuyên không gian, hư không tâm tối và bánh xe linh khí đều là những chiêu thức chỉ được sử dụng bởi một loài hoặc một dạng Pokemon nhất định, ngoại trừ bánh xe linh khí vốn là hệ điện Himobeko ở dạng thể no căng. Ở hệ bóng tối, cái thứ tinh tế nhất chính là chiêu thức. Hệ này không có những chiêu mà bản thân chúng nó có thể tự gây sát thương khủng khiếp, mà sẽ phụ thuộc vào nhiều điều kiện phụ khác nhau. Điển hình có chơi khăm, chiêu vật lý có sức mạnh 95 nhưng không sử dụng chỉ số tấn công của bản thân để gây sát thương, mà dùng chỉ số tấn công của mục tiêu, kiểu như gậy ong, đập lưng ong. Dĩ nhiên là sát thương của chiêu thức này sẽ không ổn định lắm và chỉ thường được các Pokemon chuyên thủ sử dụng. Dù sao, vốn là những đứa có sức công cực kỳ thấp, cho nên có sử dụng kiểu nào thì cũng có lợi. Đặc biệt là mấy con thích múa mai lại càng sẽ trả giá đắt hơn. Đánh thôi gây gấp đôi sát thương nếu mục tiêu đã bị đánh trúng trước đó. Ăn miếng trả miếng cũng gây gấp đôi sát thương khi Pokemon thi triển sau mục tiêu. Lộng hành tăng sức mạnh theo số lượng chỉ số được gia tăng. Chiêu thức đáng sợ nhất trong các chiêu thức ưu tiên, đánh úp, sức mạnh lên đến 70. Có một nhược điểm là chiêu thức này sẽ chỉ thi triển thành công nếu mục tiêu chuẩn bị tấn công. Ở thế hệ 9, hệ bóng tối có thêm một chiêu vật lý mới là đáp trả thích đáng, một biến thể của kim loại bộc phá. Khi Pokemon nhận sát thương từ mục tiêu, nó sẽ trả lại 1,5 lần lượng thiệt hại đã nhận lên đứa tấn công. Điểm hay của chiêu này là nó không phân biệt đòn đánh thuộc nhóm vật lý hay đặc biệt như phản đòn và áo phản chiếu. Nhưng vì đây là chiêu thức chịu đấm ăn xôi, nên nếu Pokemon chúng ta tấn công trước, đáp trả thích đáng, mặc định thất bại. Ngoài ra còn có một số chiêu thức kèm hiệu ứng như gặm nát, có thể nói là chiêu thức được học bởi hầu hết những Pokemon có răng với hàm khỏe, chứ không chỉ dành riêng cho hệ bóng tối. Sau khi gây sát thương, gặm nát có thể khiến mục tiêu bị giảm một bậc thủ vật lý, dù chỉ có 20% xác suất. Khi được sử dụng bởi những Pokemon có đặc tính hàm khỏe, tỷ lệ này sẽ được nâng lên 50%. Yếu hơn xíu có nhát chém trong đêm, đổi lại có tỷ lệ chí mạng cao. Xong khi nói về chiêu thức hệ bóng tối phổ biến nhất, phải nói tới đánh văng, sức mạnh khiêm tốn chỉ 65, nhưng sẽ được nhân gấp rưỡi uy lực nếu đối thủ đang đeo vật phẩm, kèm theo đó là loại bỏ luôn vật phẩm của mục tiêu. Do hiệu ứng tốt như vậy nên chiêu đánh văng này được sử dụng mọi lúc, kể cả là một Pokemon tấn công hay hỗ trợ phòng thủ. Hễ học được chiêu thức này thì nó đã trở thành một mối đe dọa cực kỳ khó chịu trên sân. Còn có chiêu thức lạ lùng khác như đuổi đánh, đây là một chiêu có mức độ ưu tiên là 0, gây gấp đôi sát thương lên những đối thủ chuẩn bị rút về bóng. Chiêu này sẽ luôn đánh trúng Pokemon đó trước khi nó kịp đổi về. Chiêu thức này từng khiến cho Tyranitar nguy hiểm hơn cả huyền thoại, chỉ là từ thế hệ 8 đuổi đánh đã bị loại bỏ. Trước thế hệ 4, tất cả các chiêu thức hệ bóng tối đều thuộc nhóm đặc biệt, nhưng sau khi phân loại nhóm chiêu thức được áp dụng, mọi chiêu thức gây sát thương hệ bóng tối ra mắt trước đó được chuyển sang nhóm vật lý, nên đây là hệ duy nhất mà toàn bộ các chiêu gây sát thương đều đổi nhóm trong thế hệ 4. Ấy thế nhưng cũng gián tiếp khiến cho hệ này có số lượng chiêu đặc biệt khiêm tốn cực kỳ, bỏ qua những chiêu độc quyền hoặc ít Pokemon học được. Hệ bóng tối còn lại gào rú. Hiển nhiên, đây là một chiêu vừa tấn công vừa quấy rối, chủ yếu là để giảm công đặc biệt của mục tiêu là chính. Còn thêm một chiêu thức nữa là khí công tà ác, sẽ là lựa chọn duy nhất cho các Pokemon hệ bóng tối chuyên về công đặc biệt. Sức mạnh 80, tạm ổn, có kèm 20% khả năng gây choáng lên đối thủ, dĩ nhiên là phải đánh trước. Các chiêu hỗ trợ của hệ bóng tối là đa dạng hơn nhiều, thậm chí còn là những chiêu thức được sử dụng phổ biến và lợi hại hơn cả tấn công. Không thể không kể đến chiêu phá thủ lừng danh, khiêu khích. Hiệu ứng của nó là khóa chiêu thức của mục tiêu trong vòng 3 lượt. Trong 3 lượt này, những Pokemon nào bị ảnh hưởng bởi khiêu khích sẽ chỉ có thể dùng các đòn tấn công mà thôi, dẫn đến kết cục là những Pokemon nào mà chỉ mang bộ chiêu thức toàn là hỗ trợ phòng ngự sẽ chỉ có 2 lựa chọn là rút về hoặc bay màu trong 3 lượt. Những Pokemon cần set up, những Pokemon cần tự hồi máu, những Pokemon tạo căn phòng tiểu xảo hoặc những Pokemon thích quấy rối đều sẽ gặp bất lợi bởi khiêu khích. Không chỉ những Pokemon hỗ trợ mới học được khiêu khích, mà chính những Pokemon chuyên tấn công cũng có thể tự sử dụng chiêu thức này, gây áp lực lên đối thủ, ép chúng rút về và có được free 1-2 lượt setup. Một chiêu nguy hiểm khác nữa là chửi phát cuối. Chiêu thức làm giảm một bậc 2 chỉ số tấn công của mục tiêu, rồi đã đồng đội ra sân ngay sau đó. Chính chiêu thức này đã khiến cho Incineroar càng trở thành cái gai trong mắt các Pokemon chuyên vật lý. Tới nỗi dù đã không còn học được đánh bài chuồn trên Pokemon Champions, con mèo này vẫn lộng vua chơi lại. Tại Alola, khi đeo Darky Nemzi và thi triển các chiêu thức hệ bóng tối, hầu hết chúng sẽ được nâng cấp thành hố đen nuốt dạng vật. Khi Dynamax Gala, chúng sẽ trở thành hắc ám cực đại, kèm hiệu ứng là hạ xuống một bậc thủ đặc biệt của cả hai đối thủ. Có hai chiêu G-Max hệ bóng tối, đó là ru ngủ Giga của Chagatamax, Grimmsnarl có khả năng gây buồn ngủ cả hai mục tiêu trên sân đối phương.
Và chiêu còn lại là nhất kích Giga của Jakartamas Urshifu phái nhất kích, ưu điểm là đấm xuyên được phòng vệ cực đại. Ở Paldea, bất kỳ Pokemon nào tê ra hệ bóng tối, chiêu thức tê ra bộc phá cũng đổi sang hệ bóng tối. Phá phách tuy không phải là đặc tính riêng của hệ bóng tối, nhưng bất kỳ Pokemon nào số đặc tính này đều là những Pokemon hỗ trợ đắc lực trong thi đấu. Nổi tiếng nhất phải kể đến Whimsicott, với màn kéo gió suốt từ thế hệ 5 đến tận thế hệ 9. Không như hệ thép và hệ tiên, hệ bóng tối là hệ duy nhất không có thủ lĩnh hội quán ngay trong thế hệ được giới thiệu. Nanu là Kahuna của đảo Ulaula. Ông là một sĩ quan cảnh sát. Khi giáo sư Kukui thành lập liên minh Pokemon Alola, ông đã mời Nanu nhận vị trí tứ thiên vương. Nanu từ chối lời đề nghị vì cho rằng mình không có nghĩa vụ tham gia. Tuy Kahuna khá tương đồng với thủ lĩnh hội quán, nhưng mãi đến thế hệ 8 mới có thủ lĩnh hội quán hệ bóng tối đầu tiên, cho nên đây cũng là hệ cuối cùng có thủ lĩnh hội quán, mà cả hai người họ lại còn là anh em. PS, một ca sĩ kiêm nhạc sĩ sáng tác nhạc, đồng thời là thủ lĩnh của team Yell và là thủ lĩnh hội quán của thị trấn Pismuth. Anh ta có xu hướng tiết lộ chiến thuật của bản thân cho đối thủ trước trận đấu, nhưng vẫn đủ thực lực lẫn kỹ năng để giành chiến thắng. Spymuth hiếm khi thu hút khách tham quan hay người hâm mộ, khiến PS luôn tự trách bản thân vì đã để quê hương trở nên hoang vắng và xuống cấp. Marnie là một trong những đối thủ của người chơi. Cô bé là một người ít nói, điềm tĩnh nhưng rất lịch sự, với mục tiêu trở thành champion để giúp đỡ quê hương Spymuth của mình. Về sau, Marnie đã kế nhiệm anh trai của mình là PS trở thành chủ hội quán Spymuth. Giacomo, thủ lĩnh Saigon Squad, đội hệ bóng tối thuộc Team Star. Giacomo là người mà các thành viên khác của Team Star luôn tin cậy trong việc gắn kết cả đội và cẩn thận lên kế hoạch cho mọi hoạt động, cho nên trong thời gian người sáng lập Team Star vắng mặt, Giacomo tạm đảm nhận vai trò thủ lĩnh. Karen, thành viên của tứ đại thiên vương Indigo, cô yêu thích các Pokemon hệ bóng tối vì thích hình ảnh mạnh mẽ và hoang dã mà chúng thể hiện. Cô từng có một câu nói để đời: Pokemon mạnh, Pokemon yếu, đó chỉ là cách nhìn ích kỷ của con người. Một nhà huấn luyện thực sự tài giỏi phải biết chiến thắng cùng những Pokemon mà mình yêu quý nhất. Sydney là thành viên đầu tiên của tứ đại thiên vương Hoenn mà chúng ta đối đầu tại liên minh Pokemon. Ông là một người lạc quan, luôn tận hưởng những gì mình làm ngay cả khi phải nhận thất bại. Grimslay xuất hiện với vai trò là thành viên của tứ đại thiên vương dùng Unova. Anh là con trai của một gia tộc danh giá nhưng đã lùn bại, vì vậy anh ta dần mắc chứng nghiện cờ bạc. Sau khi rời khỏi vị trí thiên vương, Grimslay trở thành một tay cưỡi Mantine rất cự khôi với biệt danh Big G và luôn giữ thứ hạng cao trên bảng xếp hạng của bãi biển ở cả 4 hòn đảo. Và đó là thông tin về hệ bóng tối trong thế giới Pokemon mà mình gửi đến mọi người. Hy vọng sẽ giúp mọi người có thêm thông tin thú vị về cái hệ có cái nét trời ở đất hỡi từ Pokemon cho đến nhà huấn luyện này. Nếu mọi người thấy video hữu ích thì cho mình xin một lượt like, share và đăng ký nha. Hoặc nếu có thiếu sót, rất mong sẽ được mọi người góp ý ở phần bình luận bên dưới. Cảm ơn mọi người đã xem hết video. Và giờ thì hẹn gặp lần sau. Bye!